Genma, chất lượng là sứ mệnh. Nhất đầu nghề, nhì tay nghề, các bác xưởng nhôm cần làm chuẩn, giảm hao phôi và tăng năng suất thì chọn đúng máy cắt nhôm 2 đầu là một trong những điều kiện tiên quyết. Em Phương xin giới thiệu máy cắt nhôm 2 đầu Mẩy Sen MS550 thước điện tử, thương hiệu máy nội địa Trung Quốc cao cấp, đang được rất nhiều doanh nghiệp và xưởng nhôm khắp cả nước tin dùng với 5 lợi ích sau. 1. Sức mạnh thật, hiệu quả thật, trang bị 2 lưỡi cắt 550mm, kim cương cao cấp với 2 góc cắt 90 và 135 độ sắc nét, chuẩn từng mm, mô tô vung công suất lớn, cắt cực nhanh, cắt cực khỏe. 2. Cắt được các hệ nhôm trên thị trường, không lo lỗi thời khi Mẩy Sen MS550 xử lý tốt nhôm châu Âu, Suco, Macpro, nhôm cầu, nhôm mạ anode, nhôm sinh pha, PMA, nhôm thủy lực và rất nhiều các loại nhôm khác. 3. Thước điện tử cao cấp, quản lý sản xuất thông minh, đo và lưu chiều cao cây nhôm, tự động cộng trừ kích thước và hiển thị chính xác số đo cắt, tích hợp máy in kích thước dán trực tiếp lên cây nhôm. 4. Kết cấu nặng, máy làm việc lâu dài, 2 đầu máy là gang đúc nguyên khối, dây vuông toàn phần, thân máy thép hộp 10 x 30 cm dày. 5. Giá trị mà xưởng nhôm nhận được, giảm nhân công, tiết kiệm thời gian, tăng năng suất, tăng lợi nhuận, nâng tầm hình ảnh và thương hiệu xưởng nhôm. Nếu các bác thợ nhôm kính đang tìm một máy cắt nhôm 2 đầu, làm việc ổn định, chuẩn kỹ thuật, gia công cửa nhôm chất lượng cao thì Mẩy Sen MS550 thước điện tử là sự lựa chọn rất đáng để đầu tư. Đừng để xưởng mình tốn thêm chi phí mỗi ngày chỉ vì máy cắt nhôm cũ, liên hệ ngay Genma để được lên giải pháp phù hợp. Tư vấn chi tiết theo nhu cầu xưởng, video máy chạy thực tế, báo giá và chính sách tốt nhất hiện tại. Mẩy Sen MS550, giải pháp xứng tầm cho xưởng nhôm.